Hello các bạn, cũng là bánh ú tro nữa đây. Mọi người có ngán cái món này chưa? Và mùng năm thì cũng đã qua rồi. Chẳng qua là mình muốn thử cùng với cái số nước tro đó, cùng với cái số vôi mình đã dùng. Nhưng mà mình giảm lá xuống mỗi bánh chỉ có một lá. Và mình lại tăng nếp lên gấp rưỡi. Đặc biệt là cách gói nhổ hoắt như cái mũ phù thủy như vậy. Nhân thì mình làm đậu xanh nguyên hạt, nguyên vỏ. Bây giờ mình mời các bạn theo dõi cái cách của mình làm nếp. Thay vì mình xài 500g nếp thì hôm nay mình xài 750g nếp. Và mình cũng vo sạch rồi mình đem mình ngâm với vôi với lại nước tro tàu đó 6 tiếng đồng hồ. Xong mình đem ra mình xả nước cho sạch hết cái mùi vị, mùi nồng của vôi, vị đắng của hai thứ. Xong đó thì mình để ráo, mình cho dầu vô, rồi mình cho muối vô, mình trộn cho đều. Rồi bây giờ thì mình bắt đầu gói. Cái phần đầu thì mình chỉ nói sơ qua cho các bạn, bởi vì mình cũng có mấy chục cái công thức làm bánh ú tro rồi. Hôm nay thì mình gói nhổ hoắt như vậy. Mình sẽ gói là 25 cái bánh. Mình dùng 25 cái lá tre. Lá tre thì mình đã đem đi, lá tre này là lá tre khô, mình đem đi ngâm qua đêm. Rồi mình rửa sạch, lau khô, cắt đầu, cắt đuôi. Mình cúng nó lại hình phễu như vậy. Bạn để ý cái kính khi mình cúng hình phễu như vậy á, là mình bẻ cái phần cuốn lá đó, nó nằm ở phía trong, tại vì nó cứng hơn thì mình viết xoắn tròn nó dễ. Cách gói thì bạn chú ý trên màn hình. Khi mà cái tóc nhọn á, nó nằm giữa cái lá và nó có bẻ mép vô một tí. Đây là cái sơ khởi đầu tiên. Cái thứ nhì bạn chú ý kỹ hơn nha. Dây cột thì khoảng là 25 cái bánh thì 25 cái dây, hoặc là bạn làm 12 cái rưỡi dây cũng được. Mỗi dây dài là 25cm. Đây này, bạn thấy ở giữa cái lá. Rồi mình bẻ vô một tí xíu để cho nước nó khỏi vô á. Bẻ một tí xíu mình bẻ cái đầu láng để vô phía trong á. Rồi cái phần cái cuốn lá nó nằm phía trong, mình thấy không, mình xoắn một cái là nó tròn liền, chứ bạn để cái đầu nhọn mỏng vô ở trong á, nó mềm hơn á, khó xoắn. Khi mình bỏ một muỗng nếp vô thì mình lấy chiếc đũa mình chọt xuống cho nó xuống cái nhọn, chứ không thôi nó không có chịu xuống cái nhọn thì cái bánh của mình nó không có được nhọn ở chỗ đó. Nhưng thì cách làm nhân mình để phần cuối video. Nhân này là đậu xanh nguyên vỏ, nguyên hột luôn. Đó, bạn thấy rất là dễ gói, không có cái gì khó. Nhưng mà mình gói chỉ có một cái lá. Nếu mà bạn lá nhỏ thì cần 2 lá, mà mình cái lá này nó hơi lớn á, mình lựa những cái lá lớn ra mình làm riêng. Đó, bạn thấy không, gói như vậy. Cột dây, bạn có thể cột 2 cái vô một dây, hoặc là mình thì cứ gọt đơn giản cái mỗi cái bánh một dây vậy cho nó dễ thôi. Cái sợi chỉ này, cái đầu nó hay bị te ra đó, mình ghét lắm, thành ra mình hay gút nó một cái trước khi mình. Thấy không? Nếu mà bị lủng hay gì, tại vì một lớp lá thì bạn phải tìm lá mình chêm vô. Thấy không, mình xếp ngay cái đỉnh nhọn nó nằm ở giữa cái chiều dài của cái lá. Mình bẻ nó vô cỡ 5mm á, một tí xíu cho nó khỏi vô nước cái đỉnh thôi. Đó, mình chiếu rồi mà 3 cái bánh để bạn coi. Chọc nhẹ nhẹ nha, chọc mạnh nó lủng kia là mất công nữa. Mình bỏ vô mình đè sơ sơ nó cho dễ gói, nó phải khỏi dính tùm lum. Ngay chỗ đó có cái hình chữ V á, là một cái đỉnh, là cái đỉnh của đáy. Rồi mình cũng bóp từ cái đỉnh đó lần nữa.
vẽ quẹo ra vậy là xong, đúng không? Nên gói mấy cái này dễ ghiền lắm. Lát mình tháo ra mình cột lại, mình gút hết cái đầu lại. Đó, bạn thấy cái bánh đẹp không? Nhìn nó giống cái mũ phù thủy hả? Rồi bây giờ mình làm nhanh lên, xoắn giống như là chuyên nghiệp vậy. Búng là búng mạnh quá thì cũng rách. $750 gam nếp là xài 1,5 muỗng nước tro tàu, 2,5 muỗng cà phê vôi. Tro tàu thì xài muỗng canh. Rồi mình gói thêm mấy cái bánh lùn, bánh ú tro thường, còn mấy cái ú tro nhọn đó. Rồi để xong xuôi thì bắt đếm thử là 24-25 cái, cho 25 cái đi, còn lại 25 cục nhân. Xong rồi thì bắt đầu nấu. Mình sẽ nấu cái nồi Instant Pot là cái loại 6 quart á. Mình nấu slow cook 4 tiếng đồng hồ. Còn nếu mà bạn xài nồi thường á thì mình để lửa riu riu, sôi lên rồi mình để lửa riu riu cỡ 2-3 tiếng tùy theo mình một cái nồi bằng nhát bánh như thế nào á. Đặc biệt cái mình lưới ở trên, nếu mà bạn nấu từ nước lạnh á, là nước lạnh sẽ thấm vô bánh thì sẽ mềm hơn. Còn nếu mà bạn đổ nước sôi vào, mình hoặc là mình để nước sôi, mình nấu sôi lên rồi mình mới bỏ bánh vô á, thì bánh khi bỏ vô như vậy á là nó chín cái lớp ngoài, nó coi như là nó keo lại, nó ngăn cho nước thấm tiếp vô trong. Như vậy là tùy các bạn chọn lựa. Một là nấu từ nước lạnh, hai nữa là nấu nước sôi rồi mới bỏ bánh vô, hoặc là sắp bánh vô rồi nấu nước sôi, đổ nước sôi vô. Đó là tùy bạn, mỗi cái lẫn khác nhau. Khi mà mình vớt bánh á, thì bạn có thể treo lên hoặc là sắp kiểu như mình đó, sắp ngang sắp dọc vậy đó để cho nó ráo thôi. Khi vớt bánh ra thì bỏ vô nước lạnh, mình rửa cho sạch những cái bọt rồi dính tùm lum ở ngoài vỏ bánh đó. Đó, bạn thấy không? Cái nào cũng như cái nấy, chắc nụi luôn. Nhưng mà lát mình mở ra thì bạn nghĩ là như cái bánh như vậy thì ở phía trong nó như thế nào? Khi mà mở ra thì các bạn sẽ coi cái mình bình luận nó như thế nào nha. Nó hơi dính lá phải không? Nó dính lá nè, mấy cái góc nó dính, là nó dính á, là vì mình mới nấu xong, mình để hơi nguội cái mình chứ còn để đem qua tủ lạnh á thì nó không còn bị dính lá nữa. Cái thứ hai nữa, nấu từ nước lạnh thì nó hút nhiều nước hơn, cho nên cái nếp nó dễ bị nhão hơn, nó dễ bị dính lá. Cái thứ ba nữa, mình vẫn cho bằng 500 gam nếp á. Cái này là mình nấu tới 750 gam nếp mà mình vẫn để là 1 muỗng canh dầu, cho nên nó cũng không có đủ dầu, nó dính đó. Và một cái nữa là mình gói một lớp lá thì bánh nó dễ bị thấm nước hơn, thì nó dính vô lá hơn. Đó, thành ra các bạn muốn cho nó khỏi dính lá, một là mình phải để nguội nó, hai nữa là mình phải quẳng 2 lá, ba nữa một có thể là làm tất cả như vậy, hoặc là mình có thể làm một trong những cái đó. Nấu từ nước sôi lên rồi bỏ bánh vô đó. Bạn coi cái bánh á, nhìn nó như thế nào, nó có cái nếp đó, nó không có trong như mà mình xài với lại 500 gram nếp. Cái này là tức là ít vôi quá, ít nước tro tàu quá, thành ra cái bánh nó không có trong như những cái lần trước mình làm. Đây là mình thí nghiệm cho bạn thấy là chính xác là cái công thức của bánh trước á, là vừa đủ. Nếu mà mình giảm đi á thì cái bánh nó vẫn đẹp nhưng mà nó không có xuất sắc, nó không có trong đó. Bạn thấy vẫn còn cái nét của cái hình dáng của cái nếp. Rồi, đó là xong phần bánh. Bây giờ mình nhắc lại mình làm cái nhân.
Nhưng thì để 25 cái bánh á, thì bạn chỉ cần 100g đậu xanh nguyên vỏ, rồi mình ngâm qua đêm. Không, cái này mình nấu rồi, lần này thì mình không ngâm qua đêm. Mình cho vô cái mình rửa xong mình bỏ vô nồi mình nấu liền, nấu 6 phút pressure. Thì mình xả hơi tự nhiên, xong rồi mình dỡ ra, mình bỏ đường vô. Công thức thì mình để phía trước các bạn thấy á. Cái này á, nếu mà bạn bỏ dừa vô, mình á, thì xài bột dừa mình có sẵn nhiều quá và ăn trước khi nó hết hạn, thành ra mình bỏ vô 3 muỗng canh bột dừa. Còn bạn muốn nước cốt dừa thì bỏ vô thì nó khuấy nó lâu hơn, là bởi vì chất lỏng mà. Còn mình bỏ cái bột dừa này vô á, thì mình chỉ rim lên sau khi bỏ đường xong á, thì mình rim cũng mau khô. Công thức để mà làm mình cho vô 1 muỗng cà phê vani nước. Thì 100g đậu xanh bạn sẽ xài 1/6 muỗng cà phê muối, mình bỏ vô mình nấu hết xong rồi mình bỏ vô cũng 100g đường vàng. 100 đậu xanh thì mình xài 100 đường vàng. Nếu mà các bạn muốn ngọt hơn thì các bạn có thể thêm, cái đó không phần quan trọng. Còn nước thì mình đổ vô cỡ 300g nước, 350 gì cũng được, 350 thì nó đặc hơn. Cái này là mình làm số lượng gấp đôi, nhưng mà mình cho 25 cái bánh, mình cho các bạn 1/2 thôi. Đó, bạn dồn lại lần nữa, đơn giản không? Nó chỉ có vậy thôi, nhưng mà mình muốn chứng tỏ rằng muốn cái bánh trong là mình phải làm như công thức trước của mình, là chỉ xài 500g nếp cho 1,5 muỗng muỗng canh nước tro tàu và 2 muỗng hoặc là 2 muỗng cà phê nước vôi. Chứ mình tăng nếp lên đó là cái bánh nó không có được trong lắm, nhưng nó vẫn ngon, nó vẫn đẹp, nhưng mà không có được xuất sắc thôi. Chia sẻ cái với các bạn tới đây là xong. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn trong những video kế tiếp. Bye bye.